Hello mọi người, mình là Chi. Chào mừng các bạn quay trở lại với Study 101. Trong tập ngày hôm nay thì mình sẽ nói về một cái kỹ năng mà tất cả các bạn đi học hay đi làm đều cần có. Đó là kỹ năng thuyết trình trước đám đông. Như mình đã nói ở tập đi conference của mình thì thuyết trình là một kỹ năng rất là quan trọng. Vì có kỹ năng thuyết trình tốt không chỉ giúp các bạn có điểm cao khi mà các bạn đi học, mà còn giúp các bạn vượt qua vòng phỏng vấn khi mà đi xin việc, hoặc là có khả năng tự tin thuyết trình về cái project của mình khi đi làm. Thêm nữa, các bạn cũng nên nhớ là thuyết trình là một kỹ năng. Vì vậy là dù các bạn có là người hướng nội hay là người hướng ngoại, là người có khả năng ăn nói tốt hay không, thì đều có khả năng để improve cái kỹ năng presentation của mình. Tuy nhiên là mình nghĩ kỹ năng nào cũng cần phải có thời gian luyện tập. Trong tập Study 101 ngày hôm nay thì mình sẽ đóng vai vừa là người thuyết trình, vừa là người nghe những cái presentation để đưa ra những điều mà mình nên học hỏi, và cũng như là những điều mình nên tránh khi mà thuyết trình trước đám đông. Nào, let's start. Đầu tiên là kỹ năng làm slide. Những điều lưu ý khi mà làm slide, có thể các bạn đã nghe lời khuyên từ rất nhiều người, đó là không nên đưa quá nhiều thông tin, đặc biệt là quá nhiều chữ vào trong slide thuyết trình. Một khách mời của mình là anh Phú trong podcast PC Whisper đã hướng dẫn một cách rất là chi tiết về các thiết kế slide, chú trọng vào việc là đưa nhiều hình ít chữ, chủ yếu là ghi các ý chính. Nhấn mạnh các ý chính mà các bạn muốn người nghe nhớ đến bằng việc in đậm chữ hoặc là dùng cái màu sắc nổi bật hơn. Có thể chèn thêm hiệu ứng nhưng mà không nên quá lạm dụng để tránh bị rối mắt. Ví dụ là mình sẽ dùng animation để hiện lên từng phần khi mà mình nói, thay vì hiển thị hết cả slide một lần, để tránh việc làm người nghe phân tâm và đọc vào những phần mà mình chưa nói đến. Tuy nhiên thì mình cũng không dùng những cái hiệu ứng quá là nổi trội, mà thường chỉ dùng những cái hiệu ứng ví dụ như là appear hay là fade. Khi thiết kế slide thì các bạn nên dùng chữ to, rõ, dễ đọc, không nên dùng quá nhiều phông chữ. Nếu các bạn thuyết trình ở đâu thì nên ước lượng cái khoảng cách từ màn hình đến người nghe để xác định cái độ lớn của chữ cần thiết. Một điều mình nhận ra khi đi dự conference gần đây là có rất nhiều bài presentation dùng phông chữ quá nhỏ. Nếu mà mình ngồi trong hội trường lớn hoặc là ngồi trong cái lecture theater lớn thì rất khó để có thể nhìn được chữ trên slide. Lý do là vì trong cái thời kỳ lockdown thì mọi người thường làm các báo cáo qua Zoom, nên là việc ngồi gần màn hình máy tính thì có thể đọc được các phông chữ khá nhỏ. Tuy nhiên là nếu mà các bạn đi conference ở trường đại học hoặc là trong các lecture theater, cần phải lưu ý sử dụng cái phông chữ lớn hơn. Khi thiết kế slide thì mọi người có thể tham khảo các thiết kế trên Canvas, Slido hoặc Prezi để giúp thiết kế của mình cũng thú vị hơn, thay vì chỉ dùng PowerPoint. Có rất nhiều template có sẵn mà có thể hỗ trợ cho các bạn trong việc thiết kế slide. Tuy nhiên là mọi người cũng lưu ý chọn màu sắc cho template của mình. Ví dụ là không nên chọn các màu quá nhạt, dùng các tông màu khó nhìn như là màu vàng hay là màu xanh cốm. Các bạn thuyết trình ở không gian rộng và có background tối màu, các bạn không nên chọn background tối màu cho cái slide của mình, vì điều này thì sẽ làm cho cái slide của bạn bị chìm trong cái background của căn phòng. Thêm một điểm nữa là các bạn cần biết đối tượng người nghe của mình là ai để chọn cái thiết kế cho phù hợp. Ví dụ như các bạn sinh viên khi mà presentation bài assignment của mình thì có thể chọn các thiết kế linh hoạt hơn. Nhưng mà các bạn khi mà đi làm hoặc là trong môi trường academic thì nên chọn các template đơn giản, hoặc dùng các template được thiết kế của trường đại học hoặc là nơi làm việc. Mọi người có thể tham khảo các presentation ở trên TED Talks hoặc là các presentation từ các trường đại học ở trên YouTube. Mình cũng có biết là một bạn ở Việt Nam được lên VTV về những cái thiết kế slide rất là sáng tạo. Mọi người cũng có thể tham khảo thử nhé. Một điều mà mình nghĩ mọi người không nên là mọi người không nên dùng outline slides. Ví dụ là khi mà nói về cái presentation của mình thì mọi người giới thiệu introduction, study area, methodology. Nhưng mà theo ý kiến của mình cũng như là thầy hướng dẫn của mình thì việc có outline slide là không cần thiết. Khi presentation thì các bạn nên dành thời gian để tập trung vào nội dung các bạn muốn truyền tải, thay vì dành thời gian giới thiệu về cái dàn ý của cái bài nói chuyện của mình. Việc thứ hai là các bạn cần phải sắp xếp ý tưởng cho bài nói của mình. Cái việc sắp xếp ý tưởng cho bài nói cần đi song song với việc thiết kế slide. Một bài presentation tốt thường có structure giống như là một cái đồng hồ cát.
Phần mở đầu phải giới thiệu background, big picture về chủ đề của bạn muốn thuyết trình. Sau đó là các bạn có thể đi sâu hơn vào cái topic nghiên cứu của bạn. Và phần kết luận thì trở lại với big picture và những cái đóng góp của nghiên cứu của bạn trong một cái bức tranh tổng thể. Và từ đó thì các bạn có thể giới thiệu những cái cách mà các bạn có thể improve trong tương lai, hay còn gọi là future study. Tùy vào thời lượng của các bài presentation thì mọi người cũng nên có một cái chiến lược riêng. Những cái bài thuyết trình từ 3 phút đến 10 phút. Ví dụ là khi mình học PhD thì có cuộc thi 3 minutes thesis, thì mọi người nên dành thời gian để giới thiệu tổng quát và đưa ra kết luận chính, thay vì quá tập trung đi sâu vào phần methodology. Tuy nhiên là nếu các bài presentation từ 20 đến 30 phút thì các bạn có thể đi sâu vào chi tiết, vào cái phần kết quả và có thể dùng 20 đến 30 giây ở cuối để tóm tắt lại khoảng 3 ý chính mà mọi người muốn người nghe nhớ đến từ cái bài thuyết trình của bạn. Thêm vào đó thì mọi người cũng nên nhớ rằng người nghe thường không có kiến thức quá chuyên sâu vào cái chủ đề mà bạn muốn nói đến, kể cả là những người mà làm cùng ngành với bạn. Do đó là các bạn nên giới thiệu topic của mình bằng cái ngôn ngữ dễ hiểu thay vì dùng những cái thuật ngữ quá chuyên ngành. Và nếu có thể là trừ khi cái bài thuyết trình của bạn liên quan trực tiếp đến toán học thì các bạn không nên đưa vào những cái equation quá phức tạp làm cho người nghe rất khó focus. Thay vào đó thì mọi người có thể dùng các hình minh họa để minh họa cho cái equation dễ hiểu hơn. Một điều quan trọng nữa là mọi người cũng không nên bỏ quá nhiều thông tin. Thông thường thì nên dành khoảng 1 phút cho mỗi slide. Có rất nhiều conference hoặc là khi thuyết trình trên lớp cho các assignment thì sẽ bị giới hạn về thời gian. Chắc chắn là mọi người sẽ không muốn bị rush khi mà present. Do đó là trong mỗi slide cần nghĩ ra những cái ý gì cần nói và phân bổ thời gian một cách hợp lý xuyên suốt cái bài thuyết trình của mình. Thứ ba là mọi người cần trau dồi cái kỹ năng thuyết trình của mình. Khi mà các bạn presentation thì các bạn cũng nên có một cái gọi là signature của bản thân mình. Ví dụ như là khi mà present thì các bạn có thể kể một cái câu chuyện về background hoặc là kể một cái câu chuyện vì sao mà bạn come up với cái ý tưởng cho cái bài presentation của mình. Tuy nhiên là mọi người cũng không nên quá sa đà mà nhớ keep track of timing. Các bạn cũng nên tách bản thân bài presentation ra khỏi slide để dẫn dắt người nghe theo bài nói của mình thay vì chỉ đọc slide. Nên nhớ là slide chỉ có tác dụng bổ sung cho cái bài thuyết trình, nên các bạn sẽ muốn người nghe chú ý đến những gì mình nói hơn là tập trung vào đọc những gì có trên slide. Khi thuyết trình thì mọi người cũng nên nhấn mạnh những cái phần quan trọng mà mọi người muốn người nghe nhớ đến. Việc này giống như là một bài hát có đoạn điệp khúc. Khi thuyết trình thì cũng không nên nói đều đều từ đầu đến cuối mà nên tập trung nhấn mạnh ở một số phần và những cái kết quả quan trọng của bài báo cáo. Có thể dùng đến những câu như là phần quan trọng nhất của bài thuyết trình mà mình muốn mọi người nhớ đến là, hoặc là khi mà mình đi nghe presentation của một bác làm ở CSIRO thì các bác cũng thiết kế các slide chủ yếu là đưa ra những ý chính và nhấn mạnh vào những ý chính trong bài nói, và các thuyết trình này cũng làm mình ấn tượng và nhớ về cái nội dung của bài thuyết trình lâu hơn, mặc dù là mình đã nghe cái bài thuyết trình này từ khá là lâu rồi. Một điều quan trọng nữa khi thuyết trình là các bạn không được đọc, kể cả là các bạn đọc từ cue card hay là đọc từ cái slide. Thậm chí là mình thấy có một số bạn là còn viết những cái điều mà các bạn muốn nói ra giấy rồi sau đó học thuộc. Hello everybody, I'm Cheese. And today I will present a topic of using machine learning and remote sensing data to predict fraud extent. Việc các bạn nói theo cách này sẽ làm người nghe cảm giác như là các bạn đang trả bài và làm cho cái presentation của bạn khá là nhàm chán. Một số người có thể dùng cue card hoặc là học thuộc cái presentation của mình, nhưng mà nếu các bạn đọc hay là các bạn quên một phần trong cái bài presentation thì sẽ làm cho các bạn mất đi cái sự tự tin, và việc đọc slide cũng hạn chế việc bạn tương tác với người nghe, từ đó là làm cho người nghe mất dần hứng thú vào cái bài thuyết trình của bạn. Và đương nhiên là nếu các bạn muốn thuyết trình một cách trôi chảy hơn thì mọi người cần phải luyện tập presentation nhiều lần. Một lần nữa thì mình nhấn mạnh lại cái câu mà bác supervisor của mình hay nói, đó là practice make perfect. Trước ngày presentation thì mọi người có thể luyện tập với thầy cô và các bạn trong nhóm. Đây cũng là một cái cơ hội tốt để cho các bạn nhận được những cái feedback từ những người nghe, và từ đó thì các bạn có thể chỉnh sửa và cải thiện cái bài presentation của mình một cách tốt hơn. Theo mình nghĩ, để có một cái kỹ năng presentation tốt thì cần có một quá trình và các bạn không thể nóng vội.
Có nhiều bạn có khả năng Anh nói khá là tốt, nhưng mà một số bạn thì cũng rất là hay bị run khi mà nói trước đám đông. Nhưng mà mình cũng xin được nhắc lại là cái kỹ năng presentation là một loại kỹ năng, và nếu mà đã là một kỹ năng thì chắc chắn là có thể improve và có thể rèn luyện được. Hy vọng mọi người thấy video ngày hôm nay là hữu ích. Đừng quên like và subscribe để ủng hộ channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo trên kênh Unordinary Researchers. Bye!